A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật.
Ajay Dhaba, Ajay Dhaba, Ajay Dhaba.
Ajay Dhaba, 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 Ajay Dha
Ajay Dhaba, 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 Ajay Dha
Đà Phật, A Di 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 Đà Phật,
A Di Đà Phật. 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 A Di Đà
Ajay Dhaba, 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 Ajay Dha
đà Phật, A Di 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 Đà Phật, A
Ayeda, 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 ayeda,
Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda, Ayeda,
Ajay Dhaka, Ajay Dhaka, Ajay Dhaka.
da Phật, A Di Đà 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 Phật,
Đà Phật, A Di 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 Đà Phật,
A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Nguyện sanh Tây Phương Tịnh Độ chung cửu phẩm liên hoa vi phủ mẫu hoa khai kiến Phật ngộ vô sanh bất thối Bồ Tát Y Bản Nữ. Kính mời đại chúng buông thư. Thank you.
Kính mời đại chúng đồng quỳ. Nguyện dĩ từ công đức trang nghiêm Phật tịnh độ, thường báo tứ trọng ân, hạ tế tam đồ khổ, nhược hữu kiến văn giả, tức phát bồ đề tâm, tần thử nhất báo thân, đồng sanh cực lạc quốc. Nam mô A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này hồi hướng cho thập phương pháp giới chúng sanh, trên đền bốn ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ, cầu nguyện thế giới hòa bình tiêu tai giải nạn, hồi hướng cho lịch đại kiếp số oán thân trái chủ, tất cả chúng sanh đã bị con náo loạn hoặc giết hại vì bất cứ lý do gì, hôm nay con xin thành tâm sám hối, nguyện cầu chư vị xóa bỏ hận thù, hộ pháp cho nhau, đồng lòng niệm Phật, đồng nguyện vãng sanh, đồng sanh cực lạc. Hồi hướng cho tất cả thân bằng quyến thuộc trong vô lượng kiếp, dù đang ở trong bất cứ cảnh giới nào, đều được cảm ứng, phát lòng tín nguyện hành niệm Phật siêu sanh tịnh độ. Hồi hướng cho tất cả thân bằng quyến thuộc đang hiện tiền, nghiệp chướng tiêu trừ, phước lành tăng trưởng, phát khởi tín tâm, niệm Phật cầu sanh tịnh độ và đều được thành tựu. Hồi hướng cho tất cả chúng sanh có duyên hay không có duyên với con, sau cùng đều được vãng sanh cực lạc quốc. Hồi hướng về Tây Phương trang nghiêm tịnh độ, nguyện khi con lâm chung không còn chướng ngại, biết trước ngày giờ, tâm hồn tỉnh táo, thấy A-di-đà Phật, Quán Âm Thế Chí, thanh tịnh đại hải chúng, tướng hào quang minh, hiện thân tiếp dẫn vãng sanh cực lạc. Nguyện hoa nở thấy Phật ngộ vô sanh, nguyện chứng đắc vô thượng bồ đề, nguyện độ vô biên chúng sanh trong mười phương pháp giới vãng sanh Tây Phương cực lạc, viên thành Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Một ngày đã qua, mạng cũng giảm dần, như cá thiếu nước, có gì vui đâu. Đại chúng cần tu tinh tấn, như cứu lửa cháy đầu, nghĩ đến vô thường, xin đừng buông lung. Tự quy y Phật,
đương nguyện chúng sanh thể giải đại đạo phát vô thượng tâm. Từ quy y pháp, đương nguyện chúng sanh thâm nhập kinh tạng, trí huệ như hải. Từ quy y tăng, đương nguyện chúng sanh thống lý đại chúng nhất thiết vô ngại hòa nam thánh chúng. A Di Đà Phật, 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 A Di Đà Phật. Ngày công tu đến đây là hoàn mãn. Niệm Phật hồi lưu. A Di Đà Phật.